Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Good morning. So today's Dharma talk is on the 6th chapter on patience from Shantideva's book, The Way of the Boddhisattva. This is probably my favorite Dharma book, and chapter 6 is my favorite chapter, because the thing that has benefited me most from my study of the Dharma has been teachings related to negative emotions and their antidote. So I had the pleasure of studying this text in detail while in Nepal. The first time I received a brief explanation of the text over the course of about 6 weeks from a monk from India. And then the second time I studied the text, I was able to study it in more detail over the course of about 8 or 9 months with a very well-educated monk from Tibet. Bài pháp hôm nay thuộc về chương thứ 6, nói về hành nhẫn nhục, lấy từ bản văn Bồ Tát Đạo, The Way of the Boddhisattva của ngài Shantidev the Thich. Đây có lẽ là quyển sách Phật pháp ưa thích của thầy, và chương thứ 6 cũng là chương mà thầy thích thú. Điều mà thầy rút tỉa nhất trong việc nghiên cứu Phật pháp chính là những giáo huấn có liên quan đến những cảm xúc tiêu cực và pháp đối trị của chúng. Thầy được hân hạnh học quyển sách này thật chi tiết khi còn ở Nepal. Lần đầu thì được sự giải thích ngắn gọn của bản văn trong một quá trình khoảng 6 tuần của một vị sư từ Ấn Độ. Lần thứ hai, thầy nghiên cứu bản văn, thầy có thể nghiên cứu một cách chi tiết hơn trong một quá trình 8 hay 9 tháng với một vị sư học rộng từ Tây Tạng. Of course, today we don't have time to go through the whole chapter, so I've just chosen a few sections, a few verses to explain today on patience. Hôm nay tuy nhiên không có nhiều thời giờ, cho nên thầy chỉ rút tỉa và nói về chỉ có một vài đoạn văn trong cuốn sách này mà thôi. So the first verse in this chapter makes it crystal clear how important patience is. All the good works gathered in 1,000 ages, such as deeds of generosity and offerings to the blissful ones, a single flash of anger shatters them. Ngay từ đoạn văn đầu của chương này đã làm sáng tỏ sự quan trọng của hạnh nhẫn nhục như thế nào. Tất cả những việc làm lành gặp được thấy trong ngàn năm, như là việc bố thí và cúng dường đấng an lạc, chỉ một thoáng giận dữ là làm tăng vỡ chúng ngay. So this first verse points out how destructive anger is. 1,000 ages of merit can be destroyed by one instant of anger. Everything comes from the mind, both happiness and suffering. So if we train the mind in patience, we can avoid a great deal of suffering. Đoạn văn đầu này đưa ra sự tàn hại của sự giận dữ như thế nào. 1000 năm công đức có thể bị tiêu tán bởi một phút giây giận dữ. Tất cả mọi sự đều đến từ tâm, cả hạnh phúc lẫn khổ đau. Vậy, nếu chúng ta rèn luyện tâm nhẫn nhục, chúng ta có thể tránh được nhiều khổ đau. Of course, this depends on how strong the anger is. Relatively mild anger will do less damage than overwhelming rage. However, it's important to note that even if we do not tend toward extreme anger, indulging relatively minor episodes of anger will lead to the habit of responding with anger. Over time, perhaps more than one lifetime, the habit will simply grow. It's like running a cart over a dirt road. At first, there's no change to the road, but over time, deeper and deeper grooves appear until the cart wheels can only run on the road in those grooves. If you want to turn the cart in a different direction, it will take a great deal of effort to get the cart out of those grooves. If we create too strong a habit toward reacting with anger,
it will be difficult to avoid anger in the future, even if we want to. Dĩ nhiên, việc này tùy thuộc vào cường độ của sự giận dữ. Cơn giận dữ tương đối nhẹ sẽ ít tai hại hơn cơn thịnh nộ dữ dội. Tuy nhiên, điều quan trọng cần ghi nhận là cho dù chúng ta không có khuynh hướng tức giận dữ dội, nhưng nguy cơ giận có cường độ nhỏ sẽ đưa đến thói quen đáp ứng lại bằng cơn giận dữ lớn. Qua thời gian, có lẽ hơn một kiếp sống, thói quen này sẽ dần dà phát triển, giống như việc chạy xe kéo trên con đường đất. Lúc đầu không có gì lạ trên con đường, nhưng qua thời gian, vết xe sẽ sâu dần rồi sâu hơn, đến khi xe kéo chỉ có thể chạy trên rãnh vết xe cũ ở trên đường mà thôi. Nếu bạn muốn đổi hướng đi của chiếc xe kéo thì cần phải mất rất nhiều sức lực để kéo chiếc xe ra khỏi những rãnh vết xe này. Nếu chúng ta tạo ra thói quen quá mạnh qua sự đáp ứng bằng cơn giận dữ, thì sẽ khó mà tránh những cơn giận dữ trong tương lai, cho dù chúng ta có muốn tránh. So verse 2 states, "No evil is there similar to anger, no austerity to be compared with patience. Steep yourself, therefore, in patience, in various ways, insistently." Đoạn văn thứ hai nói rằng, không có sự xấu xa nào giống như là giận dữ, không có sự nghiêm túc nào sánh với lòng kiên nhẫn. Vì vậy, trầm mình vào lòng kiên nhẫn trong nhiều cách không đổi thay. This verse shows us that patience is the antidote to anger. A mind that tends toward patience, a mind trained in patience, will not react with anger when difficult circumstances arise. Đoạn văn này cho chúng ta thấy sự nhẫn nhục là cách đối trị lại với cơn giận dữ. Một cái tâm có khuynh hướng nhẫn nhục là cái tâm đã được rèn luyện trong sự nhẫn nhục, sẽ không có phản ứng một cách giận dữ khi hoàn cảnh khó khăn xảy đến. Those tormented by the pain of anger never know the tranquility of mind. Strangers they will be to every pleasure. They will neither sleep nor feel secure. Những ai bị hành hạ với lòng giận hờn sẽ không bao giờ nếm được mùi bình yên. Họ là những kẻ xa lạ với mọi niềm vui. Họ sẽ không bao giờ ngủ ngon hay cảm thấy an ổn. The first line reminds us of how our own anger is painful to us. A while ago, I spoke briefly to the kids on Sunday morning here at Phap. And I simply asked them if it feels good to be angry or jealous, and they all said no. It's obvious even to children how painful anger and other negative emotions are, and yet, as adults, we still do so little about it. We say we cannot help it when we get angry, but all the Buddhist masters have taught that we can. We simply have to pay attention and train our minds in patience. Câu ban đầu nhắc nhở chúng ta là cơn giận dữ của chúng ta là niềm đau cho chính chúng ta. Và một khoảng thời gian trước đây, thầy có trò chuyện ngắn với các em nhỏ vào một buổi sáng chủ nhật tại chùa Diệu Pháp. Thầy chỉ hỏi các em rằng các em có cảm thấy dễ chịu hay tức giận khi thanh ghét không? Và tất cả đều trả lời rằng không. Rõ ràng là ngay cả các em nhỏ cũng cảm thấy khó chịu khi tức giận và những xúc cảm tiêu cực khác. Nhưng những người lớn chúng ta thì còn làm rất ít về việc đó. Chúng ta nói rằng chúng ta không thể làm gì được khi chúng ta nổi giận, nhưng các thầy tu sĩ Phật giáo đã dạy chúng ta có thể là chúng ta làm được. Chúng ta chỉ cần để ý và rèn luyện tâm mình trong sự kiên nhẫn. The second line talks about tranquility. Tranquility, however, isn't the absence of emotions. We're not trying to become robots without any feelings. We're simply trying not to be overcome with negative emotions. Câu thứ hai nói về sự yên tĩnh nhưng không thiếu vắng sự cảm xúc. Chúng ta không muốn phải trở thành những người máy không có cảm giác. Chúng ta chỉ đơn giản cố gắng vượt qua những cảm xúc tiêu cực mà thôi. Look at the Buddha statue here behind me. They always have a slight smile on their faces, right? This is because the mind of a Buddha is at peace. Think of a clear pool of water. If the water is calm, we can see our own reflection in it. We can also see deep into the water. If, however, the water is disturbed, whipped about by wind that churns up the mud, we can't see anything. The mind of a Buddha is calm. The mind of a sentient being is almost constantly disturbed by this or that emotion, rooted in ignorance. Hãy nhìn vào câu từ Đức Phật phía sau thầy. Ngài luôn có một nụ cười nhẹ trên môi, phải không? Đấy là vì tâm của Phật đã thanh tịnh, nghĩ về một hồ nước trong suốt. Nếu mặt nước yên
yên lặng thì chúng ta có thể thấy được phản ảnh của mình trên ấy. Chúng ta cũng có thể nhìn suốt qua. Tuy nhiên, nếu nước bị khuấy động bởi gió quậy làm nổi bùng trong nước thì chúng ta chẳng thấy được gì. Tâm của Đức Phật thì thanh tịnh, còn tâm của chúng sanh thì hầu như thường xuyên loạn động bởi những cảm xúc này nọ trong si mê. So verse 7 addresses the cause of anger. Getting what I do not want and all that hinders my desire. In discontent my anger finds its fuel. From this it grows and beats me down. Đoạn văn thứ 7 mô tả về nguyên nhân của sự nóng giận. Có được những gì mà ta không muốn và tất cả những gì làm cản trở lòng ước muốn của ta. Trong bất mãn, lòng nóng giận của ta tìm thấy dầu trong đốt của nó. Từ đấy nó nổi lên và đánh gục ta. Getting what I do not want is rather clear. Having to deal with people I don't like, getting sick, and so on leads to dissatisfaction and ultimately to anger. And all that hinders my desire refers to losing what we want to keep or not getting what we want. Anything that gets in the way of our accomplishing our worldly desires makes us upset and potentially angry. Có được những gì mà ta không muốn thì khá rõ ràng. Giao tiếp với những người mà mình không muốn thì rất khó chịu, vân vân, và dẫn đến sự bất mãn và nóng giận tột cùng. Và tất cả những gì làm cản trở lòng ước muốn của ta là nói về sự mất mát những gì mà chúng ta muốn nắm giữ. Bất cứ những việc làm cản trở việc hoàn thành ham muốn tiếp tục đều làm cho chúng ta thất vọng và có khả năng giận dữ. This is important, this idea about dissatisfaction leading to anger. So when we start feeling dissatisfaction, we need to work to overcome that. We need to remind ourselves that things could be worse and that we actually have good things in our lives. Because if we can overcome this sense of dissatisfaction, we can avoid anger. Verse 10 describes patience. If there's a remedy when trouble strikes, what reason is there for dejection? And if there is no help for it, what use is there in being glum? Đoạn văn thứ 10 mô tả hành nhẫn nhục. Nếu có một biện pháp khắc phục khi gặp phải những khó khăn, thì lý do gì để đem lòng chán ngán? Và nếu không có cách gì để mà giải quyết nó, thì có ích gì lại mang lòng ủ rũ? So day-to-day difficulties are generally easy to overcome, or at least they don't last long. What use is there in getting angry in traffic? We know we'll get to our destination, though perhaps not as quickly as we'd like. Sometimes, though, there's nothing that can be done about a situation we don't like. In that case, there's no use in getting upset or angry. Being in that situation is suffering enough. If we get angry about it, we only add to our suffering. So indulging anger is really foolish. Những khó khăn hàng ngày thường dễ dàng vượt qua hay ít ra chúng không kéo dài được lâu. Có ích gì mà nổi giận khi bị kẹt xe? Chúng ta đều biết là chúng ta sẽ đến nơi mặc dù có lẽ không nhanh như chúng ta muốn. Đôi khi mặc dù không có gì để làm được trong hoàn cảnh mà chúng ta không muốn. Trong trường hợp đó thì không ích gì mà bực mình hay giận dữ. Ở trong tình trạng đó đã khổ sở rồi.